Hôm bữa về ngoại, dì Tư nấu cho mình món cà ri ốc ăn ngon quá trời. Lần đầu tiên mình được ăn món này, nó rất là ngon. Con ốc bu giòn giòn và quyện cùng miếng khoai lang ngọt bùi, nước cốt dừa thì béo ngậy. Tới bây giờ mình vẫn nhớ như in mùi thơm quyến rũ đó, nhớ tới là muốn chảy nước miếng. Hôm nay mình quyết định nấu thử món này cho cả nhà ăn, vì món này thật sự ngon lắm. Sáng nay trời quang đãng dễ chịu, để mình xách cái xô đi một vòng ra mương bắt ốc, tranh thủ bắt sớm sớm để nắng lên mấy con ốc lặn xuống đáy mương. Anh chó mực cũng chạy theo đi ra vườn, nhìn ổng háo hức thiệt dễ thương. Đi vườn mà có ổng theo cũng đỡ buồn. Mùa này nước trong mương nhiều nên mấy con ốc bò lên mấy đám cỏ cặp mé mương dễ bắt lắm. Bắt ốc lúc sáng sớm, mình chỉ cần lấy tay vớt vì tụi nó đeo trên mấy bụi cỏ, mấy đám lục bình và hai bên mé rất nhiều. Nếu nắng lên rồi thì tụi nó buông tay, phải nhảy xuống mương mới mò được. Bắt được cả xô ốc, vừa ốc bu và ốc đắng, mình sẽ làm hai món cà ri ốc và ốc đắng cuốn dừa gám. Lâu rồi không ăn lại món này nên cũng thấy thèm thèm. Mình hái mớ đập ổi để vô luộc ốc. Lá ổi giúp ốc vừa sạch vừa thơm, ngon lắm. Đổ ốc ra thau ngâm với nước, cho thêm mấy lá ổi vô cho tụi nó mau nhả xình. Cà ri thì thơm thơm, béo béo, kết hợp với vị đắng dịu nhẹ của lá cách, rất là tuyệt vời. Lá cách này cuốn chung với ốc đắng và dừa gám ăn cũng ngon lắm luôn. Lá cách mùa này non mướt, ngon thiệt là ngon. Hái thêm mấy trái chanh nữa. Giờ xách cái cô liêm đi ra cây dừa bên hông nhà, chọc thêm trái dừa gám xuống để cuốn ốc. Ốc giòn giòn, lá cách đắng đắng, thêm dừa sồn sột béo béo, ngon lắm. Đã đủ nguyên liệu rồi, vô nhà làm ăn thôi, đói quá đi. Ngâm ốc dày chắc cũng được, mình rửa cho thiệt sạch để luộc. Quê mình thường dùng lá xả với lá ổi để luộc ốc, vừa sạch vừa thơm. Mình lót lá ổi với lá xả dưới đáy nồi, cho ốc lên trên rồi đem đi luộc. Đặc biệt khi luộc ốc không cần cho nước, nó tự ra nước rất ngọt. Mình cho thêm miếng muối vô cho nó mặn mặn, ốc sẽ ngọt hơn. Ốc luộc mau chín, sôi lên chừng 2 dạo là nó bắt đầu bung mài. Dùng đũa bếp đảo đều cho ốc nhả mài ra hết, rồi nhấc xuống. Đổ ốc ra gỗ cho nguội bớt, xíu mình để thịt ốc cho dễ, giữ lại nước luộc ốc để cho vô nồi cà ri. Mấy con ốc mập ngon quá chừng, mình lễ ốc bu ra riêng để nấu cà ri ốc. Lễ làm sao mà còn giữ lại phần thịt bên dưới luôn là ngon lắm. Ốc đắng lễ ra riêng, con nào con nấy béo ú. Mùa này ốc đắng chưa có con nên ăn mềm ngon lắm. Nước luộc ốc lắng cặn, mình gót phần nước bên trên ra cái chén để dành nấu cà ri. Nấu cà ri xả nhiều sẽ rất thơm. Xả mình sắc mỏng và băm nhuyễn để phi thơm. Băm thêm tỏi với ớt để làm nước mắm chua ngọt chấm ốc. Món cà ri là món mà nhiều nguyên liệu nhất luôn á. Cắt thêm củ hành trắng để xíu bỏ vô nồi cà ri luôn. Mình cắt muối cao cho đẹp. Hành lá thì mình cắt khúc. Lá cách mình cắt nhuyễn vừa phải.
để xíu ăn kèm với món cà ri. Lá cách đắng nhẹ lại thơm dịu, ăn chung với cà ri ngon lắm. Nấu cà ri thì khoai lang không thể thiếu. Cắt vừa ăn để tạo độ bùi bùi và ngọt ngọt cho món cà ri ốc của mình. Cuối cùng, dừa khô sẽ mang lại hương vị đặc trưng cho nồi cà ri ốc. Mình nạo lấy hết phần cơm dừa trắng này, vắt nước cốt nhất để riêng, nước cốt dảo để riêng. Bắt nồi lên bếp, cho vào gấc mình tự làm vô, màu sắc thiệt bắt mắt. Cho sả băm vô phi lên cho thơm, rồi cho ốc vào đảo đều lên. Nhớ cho thêm ít bột cà ri nữa để nồi cà ri của mình được dậy mùi nha. Mình nêm thêm gia vị muối, đường, bột ngọt vô nồi. Chén nước ốc lúc nãy mình cũng cho vô luôn để nồi cà ri được ngọt hơn. Cho tô nước cốt dừa vô. Thịt ốc đã luộc chín, không cần nấu quá lâu nên mình cho khoai lang vô nấu luôn. Trong thời gian đợi khoai chín, mình sẽ lột trái dừa gám, nạo cơm dừa cuốn chung với ốc đắng. Có cơm dừa sồn sột và béo béo, ăn ngon lắm. Dừa gám cơm nó còn mềm nên mình chỉ cần cạo nhẹ là được rồi. Cô Gùi phụ mẹ rang và chà vỏ đậu phộng để xíu bỏ vô cà ri ăn cho thơm. Mình cạo chừng một chén cơm dừa là đủ cuốn với ốc rồi đó. Làm thêm chén nước mắm tỏi ớt để chấm ốc. Cho một ít đường vô chén tỏi ớt băm, vắt thêm miếng chanh. Sau cùng thì gót nước mắm cá cơm vô nữa, quậy đều lên là có ngay chén nước chấm chua ngọt hấp dẫn. Nước mắm cá cơm này mình tự ủ và nấu nên hương vị của nó rất đậm đà. Ốc đắng cuốn dừa của mình đã hoàn thành. Món này ăn rất bắt đó nghe. Nồi cà ri cũng chín rồi đây. Mùi nước cốt dừa béo béo rất là dễ chịu. Mình cho củ hành trắng và hành lá vô, nấu cho sôi lên là hoàn thành. Giờ múc ra ăn thôi, đói quá rồi. Cà ri ăn chung với lá cách ngon lắm nha. Lá cách đắng nhẹ, nước cà ri thơm, thêm nước cốt dừa béo ngậy, một sự kết hợp hoàn hảo. Cho thêm đậu phộng rang lên trên mặt, thêm một muỗng nước cốt dừa nữa cho béo, ngon bá cháy luôn. Màu cà ri vàng thiệt đẹp, ốc bu giòn giòn, ăn cùng miếng lá cách đắng dịu, thơm thơm và quyện cùng nước cốt dừa béo ngậy và miếng khoai ngọt bùi. Thiệt là quá nhiều cung bậc cảm xúc. Ốc đắng giòn giòn cuốn chung với cơm dừa béo béo kèm rau sống, đặc biệt cuốn chung với lá cách nhẫn nhẫn dịu nhẹ, chấm với nước mắm tỏi ớt chua cay thiệt ngon miệng. Xin mời các bạn cùng thưởng thức những món ăn đặc sản và gần gũi của quê mình. Hy vọng video này mang lại cho các bạn một trải nghiệm thú vị. Đừng quên nhấn like và đăng ký kênh để không bỏ lỡ những món ngon khác nha. Xin chào và hẹn gặp lại.